Xin chào các bạn, tiếp tục chuỗi video pháp luật khởi nghiệp. Hôm nay, Luật Loki xin chia sẻ với các bạn một chủ đề luôn được người chuẩn bị thành lập công ty quan tâm. Hồ sơ thủ tục thành lập công ty theo quy định của pháp luật. Phần 1. Hồ sơ thành lập công ty. Danh mục hồ sơ thành lập công ty của các loại hình doanh nghiệp không hẳn là giống nhau. Vì vậy, chúng ta sẽ liệt kê hồ sơ của từng loại hình doanh nghiệp. Đối với doanh nghiệp tư nhân, hồ sơ gồm: 1. Giấy đề nghị đăng ký doanh nghiệp. 2. Bản sao chứng thực cá nhân của chủ doanh nghiệp. Đối với công ty hợp danh, hồ sơ gồm: 1. Giấy đề nghị đăng ký doanh nghiệp. 2. Điều lệ công ty. 3. Danh sách thành viên. 4. Bản sao chứng thực cá nhân của các thành viên. 5. Bản sao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với nhà đầu tư nước ngoài theo quy định của Luật Đầu tư. Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn, hồ sơ gồm: 1. Giấy đề nghị đăng ký doanh nghiệp. 2. Điều lệ công ty. 3. Danh sách thành viên. 4. Bản sao các giấy tờ sau đây. Nếu thành viên là cá nhân, bản sao chứng thực cá nhân của các thành viên. Nếu thành viên là tổ chức, bản sao quyết định thành lập, giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp hoặc tài liệu tương đương khác của tổ chức và văn bản ủy quyền. Ngoài ra, cần phải kèm bản sao chứng thực cá nhân của người đại diện theo ủy quyền của tổ chức. Nếu thành viên là nhà đầu tư nước ngoài, phải có bản sao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Đối với công ty cổ phần, hồ sơ bao gồm: 1. Giấy đề nghị đăng ký doanh nghiệp. 2. Điều lệ công ty. 3. Danh sách cổ đông sáng lập và cổ đông là nhà đầu tư nước ngoài. 4. Bản sao các giấy tờ sau đây. Nếu là cổ đông cá nhân, bản sao chứng thực cá nhân. Nếu là cổ đông tổ chức, bản sao quyết định thành lập, giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp hoặc tài liệu tương đương khác của tổ chức và văn bản ủy quyền, bản sao chứng thực cá nhân của người đại diện theo ủy quyền của cổ đông là tổ chức. Nếu cổ đông là nhà đầu tư nước ngoài, phải có bản sao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Lưu ý, bản sao chứng thực cá nhân nói trên là thẻ căn cước công dân, giấy chứng minh nhân dân, hộ chiếu hoặc chứng thực cá nhân hợp pháp khác. Giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp hoặc tài liệu tương đương của nhà đầu tư nước ngoài phải được hợp pháp hóa lãnh sự. Phần 2. Trình tự thủ tục thành lập công ty. Bước 1. Nộp hồ sơ. Người thành lập doanh nghiệp hoặc người được ủy quyền gửi hồ sơ đăng ký doanh nghiệp theo quy định cho cơ quan đăng ký kinh doanh. Bước 2. Giải quyết hồ sơ. Cơ quan đăng ký kinh doanh có trách nhiệm xem xét tính hợp lệ của hồ sơ đăng ký doanh nghiệp và cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp. Các công việc khác Loki đảm nhiệm thêm: khắc con dấu và công bố mẫu dấu, mở tài khoản và thông báo tài khoản ngân hàng, setup hồ sơ pháp lý, kế toán thuế ban đầu. Và còn rất nhiều công việc về pháp lý, kế toán mà Loki cung cấp như dịch vụ tư vấn pháp lý thường xuyên, dịch vụ kế toán thuế thường xuyên cho các doanh nghiệp. Trên đây là video hướng dẫn hồ sơ và thủ tục thành lập công ty của Loki. Hãy đăng ký kênh, like, theo dõi và chia sẻ các video hữu ích về pháp lý, kinh doanh, kế toán thuế của Loki, chìa khóa pháp luật các bạn nhé!